Dạ, chua nha. Thấy nhiều hết các bạn ơi. Đi dọc cái đó em đi không nổi, giờ đường này ra được. Cái dốc nó như vậy á. Giờ đậu đây ngắm cảnh hả? Ngắm bò. Hello các bạn ơi, chào buổi sáng nha. Đây là công viên Gia Định đây. Hôm nay mình có một chuyến hành trình nữa, cũng đi nửa ngày thôi các bạn. Đây, giới thiệu với các bạn chợ Bà Chiểu nha. Chợ này cũng có tiếng lâu lắm luôn rồi đó các bạn. Hôm nay mình đi hướng đường này mới cho nó lạ lạ tí xíu. Sau đó mình sẽ đi Xô Viết Nghệ Tĩnh. Khúc này hồi xưa là kẹt xe nhiều lắm các bạn. Xe hai bánh đi qua được không chú? Dạ cảm ơn nhé. Cái này mình nghĩ là xinh đó các bạn ơi. Tại vì nếu mà đi vòng đường kia nó xa lắm. Còn bình thường nếu mà ở đây người ta chặn lại đó, thì các bạn đi qua sẽ bị công an phạt. Bởi vì đường đó là đường cấm, có cái biển cấm đó các bạn. Có một lưu ý đó các bạn ơi. Nếu mà đi qua cái chỗ mà người ta không cho đi thẳng hồi nãy đó, thì các bạn qua đây nó hơi chật nha. Mình thấy xe cộ chạy cũng hơi chen chút lắm á. Cho nên các bạn cân nhắc. Còn đây là cái đường mà đi đường vòng nó ra nè. Bên tay trái các bạn là quốc lộ 51 hồi nãy mình chạy lên đó các bạn. Để mà rẽ qua bên trái bên này thì các bạn phải lòn về cái hướng bên phải. Các bạn chờ đèn đỏ rồi các bạn băng qua nha. Mình đang đi hướng về Suối Nghệ á các bạn. Còn 6 km nữa là mình tới Suối Nghệ nha. Ở đây mình thấy nó ghi là con đường số 1 á, mà không có ghi tên rõ ràng cụ thể. Ở đây không khí mát mẻ đẹp lắm các bạn, trong lành nữa. Có bạn nào đi qua bên hướng Suối Nghệ chưa? Cho mình xin một bình luận và comment bên dưới nha. Ở đây có những cái gì đặc biệt, các bạn ở đây giới thiệu với bạn bè mọi người được không? Cảm ơn các bạn nhiều nha. Xa xa rừng cây trong lành đã lắm các bạn. Nhìn là biết không khí mát mẻ rồi. Ở phía trước là cũng có núi nữa, tại vì ở đây đang thuộc về hướng Bà Rịa đó các bạn. Ở đây là sân golf Châu Đức đó các bạn ơi. Qua bên đây là thấy không khí nó mát mẻ liền. Không biết lên hình có đẹp không các bạn, nhưng mà bên tay trái các bạn đang thấy núi nè. Ở đây thì xung quanh đây các bạn thấy không, có view nhà phố luôn. Từ nhà phố sáng thức dậy các bạn nhìn ra thấy núi luôn nè. Các bạn thấy đẹp không? Ở đây có một cái công ty xây ở đây nhìn đẹp ghê các bạn ơi. Quá thích luôn. Sắp tới điểm đầu tiên của mình rồi các bạn ơi. Hôm nay mình đi tham quan điểm đầu tiên đó chính là đồi Cù Suối Nghệ nha. Không biết bạn nào đi qua bên này chưa? Nghe nói là khu này đẹp lắm các bạn, mà chưa biết đường đi vô khúc nào để mình coi. Đây nghe nói là có thu phí á các bạn. Một vé như là 50 hay là 100.000 gì đó. Các bạn thấy đẹp không? Đó, xa xa núi non này nọ nè. Mà có cho xe vô không, hay là gửi xe hay là sao đây mình cũng không biết nữa. Dán quay dán quắt à, bên kia có cù nè. Còn bên đây thì mấy cái cục chân đèn cái gì đó mình nhìn tưởng nó cù đen các bạn. Đó, các bạn ghé qua đây chơi tham quan chụp hình check in nè. Không khí ở đây nhìn rất là Tây luôn đó các bạn. Xe không biết vô được không ta, không có ai quản lý hay là thu vé gì hết. Đó, các bạn có thể tới đây ghé chụp hình đó, sống ảo với mấy bạn cù.
Mình thấy có cái vết xe chạy vô nè, mà không biết chạy tới đâu. Không biết các bạn ấy có sợ không, mình dừng xe phía ngoài. Đây các bạn ơi, sau lưng mình là đồi Cù và suối Nghệ đó các bạn. Ở đây là người ta gọi là suối Nghệ bởi vì hồi xưa khu vực xung quanh đây nè có rất nhiều suối và cũng có nhiều cây nghệ rừng, cho nên là người ta gọi là suối Nghệ. Còn cái đồi Cù mà mình đi ở đây nè là vào một dịp tình cờ năm 2015 á, có vài nhóm bạn trẻ đi qua đây thấy có cù này nọ lên, các bạn thấy là dừng lại chụp hình check in, và sau đó thì cũng được nổi tiếng trên mạng á, nên người dân người ta đây bắt đầu đầu tư và cũng làm thêm nhiều cù nữa các bạn. Các bạn thấy quá trời không? Con cù ở đây là các bạn thì nó thuộc nhóm New Zealand nha. Có một số nhóm này nè. Ở đây các bạn cù này rất là thân thiện bởi vì các bạn đã tiếp qua rất là nhiều đoàn khách du lịch rồi, cho nên là bạn sẽ hợp tác với các bạn chụp hình. Khu Châu Đức này á, thì thường có mưa bất chợt, cho nên khi mà các bạn đi tham quan này nọ, các bạn cũng lưu ý coi thêm dự báo thời tiết này nọ. Và ở đây là các bạn thấy xung quanh đây là đường đất đỏ, cho nên là rất là trơn, lầy lội nha. Nhiều khi nó bám vô trong chân cù rồi các bạn đi cũng bị dính rồi nó sẽ bị dơ quần áo các bạn. Đó. Rồi. Bé. Các bạn thấy mình kêu giống cù không? Bé. Trời ơi, nó bu quá trời luôn các bạn. Bé. Trời ơi, nhiều quá các bạn ơi. Bé. Bé. Ôi, mình bị bao dây rồi các bạn ơi. Bé. Bé. Trời ơi, đó, đừng chen lấn, hết rồi. Bé. Rồi, hết rồi các bạn ơi, các bạn cù ơi. Bé. Hết rồi. Bé. Bé. Năng hết sạch luôn rồi các bạn ơi, lẹ quá. Mình bị bao dây hết rồi. Hết trơn rồi. Bé. Bé. Hết rồi các bạn, làm vậy giống như lừa gạt tụi nó quá, mình ngại ghê á. Rồi xong hết rồi. Chút nữa đem ra trả lại cái anh đó chứ dục rác ở đây cũng dơ. Cái anh chủ vườn này anh bảo là chút nữa vô trong mấy cây đó đó các bạn, chụp hình thì cây gòn cô đơn gì đó, ra lấy núi đẹp lắm. Mình thấy đây cũng đẹp mà. Hết rồi. Hôm nãy giờ mua thêm hũ cho tụi nó ăn các bạn. Nhìn thấy thương á. Rồi các bạn ơi, thôi mình chuẩn bị đi qua điểm tiếp theo nha. Bây giờ là tham quan đồi Cù suối Nghệ rồi. Các bạn lưu ý nhớ đi vào cái mùa nào mà cỏ nó xanh thì thường vào mùa mưa. Nhưng bù lại thì trời mưa cũng trơn trượt lắm các bạn. Lên đường đi tiếp thôi các bạn ơi. Tạm biệt các bạn Cù nha. Nhìn cân thế. Quá trời luôn các bạn ơi. Cù. Nó kêu á, be. Mà sao kêu nghe giống dê thì ta? Đó thì ở đây nó chỉ vòng như vậy thôi các bạn ơi. Nếu các bạn thích thì các bạn có thể qua đây tham quan, trải nghiệm thử thăm đàn cù, chụp hình sống ảo và cho cù ăn nha. Đó, các bạn có thể ghé đây uống nước, ngồi chơi, nghỉ ngơi chút xíu nè. Dạ, ở đây hơi trường đi. Đó thì ở đây chụp hình qua bên kia cũng khá là đẹp, nên các bạn có thể thử nha. Mình ăn trưa xong rồi nghỉ ngơi 20-30 phút rồi các bạn. Giờ này trưa nắng nóng lên rồi, 36 độ luôn. Giờ mình đi tiếp hành trình. Đây là quốc lộ 56. Ở đây đường vắng lắm các bạn. Mình thấy hầu như là rất ít có xe chạy qua luôn á. Mình đang hướng về phía công viên suối Đá Bạc nè. Còn có 2 km nữa là mình tới rồi. Có bạn nào đi qua bên đường này chưa? Hướng về phía công viên suối Đá Bạc á. Thật ra cái chỗ đồi Cù hồi nãy mình đi á là người ta không có thu tiền gửi xe hay là tiền vé các bạn. Như nãy mình mua ủng hộ 20.000 là đồ ăn cho cù á. Còn các bạn có thể ghé ngay cái chỗ mà cà phê hồi nãy, các bạn uống nước để xe đó, các bạn đi bộ ra, các bạn chụp hình check in này nọ, ủng hộ. Thì mình thấy nước 20.000 cũng được. Điểm này lạ quá ha. Đây nè. Đây là cái công viên này đó hả? Mà không thấy đường vô các bạn. Chắc đường vô ở trước hả? Đó.
Hình như là khu tham quan riêng đây có cái đường vô nè, nhưng mà không phải là đường vô chính. Vậy chắc giờ người ta không cho tham quan đó các bạn, tiếc vậy. Nếu vậy thôi mình đi qua hướng khác chứ. Hay đường vô đây cũng có một cái nè, nhưng mà như không thấy ai mở cửa các bạn. Nếu vậy thôi chắc là đi tiếp quá. Đường đây nhìn mát mẻ đẹp lắm các bạn. Đó các bạn thấy không? Chữa lành không? Mặc dù trời nắng chang chang 12 giờ trưa 35 độ mình dậy mình thấy mát các bạn. Ý là mát mẻ chút xíu thôi nha, chứ không đến nỗi mà nắng kiểu dạng là buổi trưa các bạn. Tí nữa tới, ủa cũng gần rồi mà. Mình thấy còn có một phẩy mấy km nữa là tới rồi, thôi chạy luôn. Tính nói các bạn là tí nữa tới nó bật máy lên chứ thấy gần tới rồi. Sao cái bản đồ mình nó không ấy ta. Thời gian ngưng động đây luôn rồi. Ê, cái rừng cũng đẹp các bạn. Ê, có cái màu đẹp lắm kìa. Mình không biết cái rừng đó rừng gì ha. Vô được không ta? Không có đi thăm công viên được thì mình đi thăm rừng. Cái màu nó đỏ đẹp lắm các bạn. Nó mang cái hơi hướng rất là lạ nha. Nếu mà các bạn nào mà đó lạ quá, để mình đi vô thử. Cái này là hợp tác xã Đá Bạc Xanh. Đây rừng đất đỏ. Cái rừng này rừng gì ta, để về mình kiếm thông tin thử coi. Đẹp lắm các bạn. Mình đang đeo kiến đen mà mình vẫn thấy nó có cái màu nâu nâu đỏ đỏ được các bạn. Khá lạ nha. Cái này là cái cây nó đã tới mùa thay lá hay mùa nó lá rụng gì không mà sao nó có màu đỏ như vậy. Nhìn lạ lắm các bạn. Nhìn nó lạ lắm các bạn. Ở đây nó bảo là có đường đi ra được tới dưới kia luôn á. Không phải đi vòng ở trên kia các bạn. Không biết đi được không nha. Mình thấy đường rừng không mà khó đi lắm các bạn. Mà cứ đi thử coi. Lạ quá. Đi cho biết các bạn, không được thì dắt xe ra. Google bảo là có đi được mà. Đôi khi cũng tin thử cái coi làm sao. Cây đu đủ ha. Đây là rừng cây đu đủ á các bạn. Đây là chắc đa số người ta canh tác rồi, trồng cây cũng khá nhiều. Vô đây thấy nóng các bạn, nãy chạy ngoài đường gió thổi mắt rượi rồi. Mình sợ đi vô đây cái vô trong rẫy nhà người ta không có đi ra được á. Có đường nè các bạn. Coi như đi đường tắt ra cho biết nè. Đây đường có nhiều ô vô luôn nè, không biết ở dưới đó có gì đẹp không. Mà khu xung quanh đây mà nghĩ trồng cũng na ná nhau các bạn. Mình đeo cái kính mát này đó, cái nón nó hơi bó vô phía trong. Mình đang đi hướng ra bên phía cái hồ Đá Bàn á. Các bạn thấy nước từ xa không? Không biết xuống được không ta? Thấy các bảo có đường xuống nè. Hồ Đá Bàn này thì mình nhớ là được xây vào hồ thủy lợi, được xây vào năm 1983 các bạn. Ngay xuống được nè, hơi chiêu các bạn. Các bạn thấy không, ở đây là có thể nói là hầu như là rất là hoang sơ luôn nha. Cái khúc cua này là mình nhớ với mấy cái đèo các bạn. Mình sẽ đi thẳng bên hướng này. Dọc đây là đi đâu ta, nó dẫn mình đi. Chắc có đường ra các bạn, hy vọng vậy.
Mình có check một cái điểm tham quan ở ngay Hồ Đá Bàng. Nói chung là ở đây thì đa số các bạn có thể đi tham quan, cắm trại, cầm pin nè, rồi các bạn có thể câu cá được. Mình nghĩ như vậy. Còn cái dọc bờ hồ này là cái gì ta? Nước rút từ hồ lên hả? Khó chạy nha các bạn. Đây nếu mà mùa mưa các bạn đi cũng không được đâu, tại vì đường nó sình. Đường nó sình đó các bạn. Do cái hồ này nó cũng rộng các bạn. Mình check một cái điểm nằm ngay khúc này nè, để mình tham quan cho nó tiện cái đường đi của mình thôi. Các bạn có thể tham khảo thêm những cái chỗ khác xung quanh cái hồ á. Các bạn thấy chỗ nào phù hợp với đường đi thì các bạn có thể chọn nha. Wow, đường này chắc xe công nông nó chạy nè. Nó cày nè. Cái đất nó... Nhưng mà mình vô đây rồi, hồi xong mình đi ra ta. Đây là như là cầu đập Đá Bàng các bạn. Cây cầu này khá đẹp nha, tại vì mình nhớ là mình coi trong hình đó là một cây cầu nó bắt ngang qua cái chỗ Hồ Đá Bàng đó, các bạn thấy đẹp không? Ở đây không khí trong lành mát mẻ lắm, xa xa có nhà dân sinh sống nè, rồi có mấy con bò này nọ, nhìn chill lắm các bạn. Nó mang cái vẻ hoang sơ chứ không có như là những cái nơi khác đã được quy hoạch hóa lại làm du lịch các bạn. Các bạn nào mà thích đi thiên nhiên thì mình thấy chỗ này khá ok đó. Sao có con bò kia nó ốm dữ vậy? Mới lên hình các bạn có thấy hết được không nha? Mình quay xe lại nha. Cái này vẫn quay được đó các bạn. Nhìn vậy thôi chứ cái cầu này chắc cũng phải tầm 3 mét cỡ đó, gần 3 mét các bạn. Các bạn thấy đẹp không? Đó, đi từ hướng này ra mình thấy nó đẹp hơn nè các bạn. Nhìn nó nguyên sơ lắm các bạn, nó chưa có cái gì gọi là có sự can thiệp của con người vào, các bạn nhìn thấy không? Cỏ, ruộng rồi nước nôi rồi đá sỏi á. Không biết xuống được không ta? Các bạn thấy không? Non xanh nước biếc Việt Nam chúng ta đó. Mà mình xuống là xe mình để đâu? Các bạn thấy đập Đá Bàng này đẹp không? Hãy để lại một bình luận và ý kiến của các bạn bên dưới nha. Cây cầu đập Đá Bàng này có thể nói là các bạn qua đây chụp hình check-in sống ảo tuyệt vời. Thôi mình quay lại mình đi tiếp nha. Đây có nhà dân người ta nè các bạn. Cái này là cái con ngồi dọc cái con kênh hồi nãy á, chắc nước nó cũng đổ xuống hay sao, không biết nước từ nguồn nào xuống các bạn. Có mà nào biết không để lại bình luận bên dưới với. Chắc ai sống con này chắc rành lắm luôn á. Đi tiếp thôi các bạn ơi. Giờ mình sẽ chạy qua điểm tiếp theo nha. Cách đây tầm 10 km. Chưa công nhận nắng thiệt các bạn. Đi tới được không ta? Như được đó. Công nhận có xe mình chiến thiệt. Đi tất cả các thể loại luôn, chỉ có một cái là chưa đi qua rừng thôi. Thế nào mình đi thử đoạn rừng nữa các bạn, ok không? Chắc cũng phải thử các bạn ha. Xe này đi biển, đi suối, đi off-road đường ấy nọ hết rồi, đường đèo cũng đi luôn rồi. Lội suối thì mình không dám lội đâu, bộ nồi của mình nồi khô mà. Tí nữa tới điểm tiếp theo cái mình bật lên cho các bạn, nhưng mà trước khi tắt thì mình thấy phong cảnh trong đây cũng khá đẹp và chữa lành nha. Các bạn nào mà thích đi tìm về thiên nhiên hay là đi những cái nơi nào lạ lạ đó thì có thể ghé thử. Nãy là hồ núi Bàng, Hồ Đá Bàng đó các bạn, nói lộn ném tí qua hồ núi một rồi. Hồ Đá Bàng thì cái chỗ nãy là cái đập của Hồ Đá Bàng á. Các bạn có thể ghé tham quan chơi, mà mình nghĩ các bạn đi tà hoặc đi sớm á, chứ đừng đi giống mình đi kiểu dạng trưa giống vậy nắng thấy mờ luôn. Đâu có ai mà đi giống mình đâu, đúng không các bạn? Rồi
Bây giờ mình sẽ đi hướng về phía DT765, sẽ đi ra Đá Bạc Long Tân nha. Rồi tí nữa mình bật lên các bạn ơi. Mà đường trước mắt đẹp quá các bạn, không nỡ tắt gì đâu vậy đó. Mình biết là nhiều bạn sẽ thích coi video ngắn thôi các bạn, đúng không? Tầm 20 hay là 20 mấy phút thì các bạn thấy ok chứ. Nhưng mà thực sự luôn là một cái hành trình của mình nó dài lắm. Một lần mình đi là cũng là phải 5-6 điểm gì đó, đâu thể nào mà cắt hết rồi để cho các bạn coi cái đoạn mà tới nơi không, nó mất đi cái hành trình của mình. Cảm giác là nó không có được trọn vẹn các bạn, nên các bạn cũng thông cảm là video của mình đa số là nó cũng phải tầm 30 mấy 40 phút trở lên. Mình cũng đã cố gắng cắt bớt hết rồi đó các bạn, chứ không phải là mình tiếc hay là cái gì đâu. Cái nào cần thiết mình sẽ để lại. Không khí mát mẻ lắm các bạn. Ở đây nó mang cái màu sắc khác hoàn toàn so với lại cái màu sắc của những cái nơi khác các bạn. Đây đúng là ta gọi là Đá Bạc là đúng, mà các bạn thấy không, xung quanh đây là cây cối nó bạc bạc, nó nâu nâu, cái màu nhạt á, không phải là cái màu nâu đỏ của bên phía Mũi Né nha. Bên mình nhớ cái đường mà đi đèo Đại Ninh mà đi hướng Phan Thiết á, nó cũng có những cái cây giống như vậy nè, nhưng mà nó không có đậm màu như là bên khu này. Không biết các bạn thì sao, các bạn thấy cái khu này nó có cái gì đặc biệt không? Chứ mình thấy nó cũng có cái điểm nhấn riêng á. Cái cây này màu đẹp lắm các bạn. Mình không biết làm sao nhưng mà lên hình nó chất lắm. Do cây nó chết đúng không các bạn? Mình thấy nó đen thui, nó lên màu nè. Đây tới ngã ba DT765 rồi nha. Mình sẽ rẽ qua tay trái. Đây khá vắng các bạn, còn đi thẳng biết ở đâu mà nhìn đẹp như khu công nghiệp gì á. Rồi mình đi tiếp thôi. Khu này đang là Đá Bạc Long Tân nha. Có bạn nào nhà ở gần đây không? Cho xin một cánh tay, một comment lên. Khu này có gì đặc sắc ta? Mình cũng mới lần đầu đi bên này à. Wow, mình thấy có cái ngôi nhà thờ nào giống như là khung cảnh của trời châu Âu vậy đó các bạn. Nó làm mình nhớ tới nhà thờ ở bên Bảo Lộc á. Đẹp quá các bạn. Mình ghé vô thăm tí được không? Đây là không thấy ghi giáo xứ gì hết. Đẹp các bạn ha, nhìn ấn tượng lắm. Nó mang cái vẻ châu Âu cổ kính các bạn. Và được thiết kế với mái vòm cao lên như vậy nè. Thì hầu như là mình thấy ở nước châu Âu người ta chuộng thôi. Đẹp các bạn ơi. Ở đây không thấy ai hết, có thể là giờ nghỉ trưa hay là không phải giờ lễ hoặc là mới xây không. Đây có cổng sau luôn các bạn ơi. Nhưng mà mình thích quay gầm trước hơn à. Đôi khi mình thấy trên đường đi có cái này cái nọ nó hay á, mình cũng muốn ghi lại cái hành trình của mình các bạn. Một cái điều đặc biệt mà không phải lúc nào mình cũng có trong những cái kế hoạch của mình. Giờ này là 12 giờ 20 rồi, 36 độ các bạn. Sáng giờ mình đi được có 110 km à. Hôm nay mình khởi hành cũng hơi trễ, người còn phê các bạn. Người phê cho nên là 8 giờ 10 mình có xuất phát. Ở đây như là ngã 6 Đá Bạc nha các bạn. Mình nhớ là trong hành trình mình đi ngang có cái ngã 6 Đá Bạc. Ở đây cũng khá đặc biệt. Tại vì đây mình sẽ đi hướng này từ từ các bạn. Điểm chỉ đường đi hướng này nè các bạn. Đây là Nghĩa Thành rồi. Rồi mình đi tiếp thôi, tí nữa có gì hay thì mình quay phim hoặc bật lên nha các bạn ơi. Mình quay lại các bạn. Mình thấy có một cái mỏ đá núi Sò đó. Mình thật sự là đó giờ lớn nhỏ lớn giờ mình chưa bao giờ mình đi tham quan cái mỏ đá các bạn, nên mình cũng muốn đi vô thử coi nó làm sao nha. Này chắc là tư nhân người ta á, mà mình hỏi thử ở đây là giống như là người ta tới người ta khai. Dạ, cái này có đi tham quan được không chú? Không được, đường này đến núi mỏ đá chứ không có đường. Dạ là cái tư nhân hả chú? Đây là mỏ đá tư nhân á các bạn, người ta không có cho quay phim chụp hình, thì mình đi tới đây thôi.
Đây là người ta sẽ vô, người ta khai thác đá, sau đó vận chuyển đá qua những cái nơi cần về sản xuất vật liệu xây dựng đó các bạn. Công ty mà nên là tư nhân các bạn ơi. Và chưa kể trong đây cũng là khai thác này nọ có nguy hiểm nữa, nên là hạn chế người lạ ra vào các bạn. Mình đường đột xong vô như vậy bị chặn là phải rồi. Đi tiếp rồi. Mình đang đi vô trong cái Xuân Sơn. Mà các bạn đừng có thấy sáng giờ mình đi 114-15 km rồi á mà các bạn nghĩ mình đang ở đâu xa xa nha, không. Mình vẫn đang ở thành phố Hồ Chí Minh các bạn. Mình đang đi tới cầu ngang đập Suối Rao á. Thì ở khu này mình thấy có nhiều hồ lắm các bạn. Cho nên là việc đi tham quan hồ này hồ nọ để mình coi coi là chỗ nào đẹp lý tưởng để các bạn có thể đi cầm pin đi câu cá này nọ trong ngày được nè, tại vì nó gần trong Hồ Chí Minh mà, đúng không các bạn? Đó, các bạn thấy không, đường vẫn chảy nhựa, chạy vẫn ngon nha. Còn mấy phút sau thì sao thôi. Ở đây mình lại có một cái cầu nữa mà nó đi ngang qua, mà mình nghĩ là nó sẽ đẹp hơn cái đập hồ Đá Bàn hồi nãy nha. Tại vì nó đi thẳng qua giữa hai cái lòng hồ luôn. Còn cái đập mà hồ Đá Bàn hồi nãy nó đi có một bên nè các bạn. Còn bên kia thì là giống như rừng nhà dân vậy đó, nên là không có cái gì để mà gọi là nó chill hết á. Nhưng mà ở đây thì mình nghĩ nó chill. Nhưng mà đường đây vắng lắm các bạn. Các bạn đi cũng cẩn thận nha. Mình thì không biết các bạn khác làm sao, nhưng mà mình đi hết đường hả? Đi đường này nè. Sao cái này nó lại có cái đường suối, đường cống gì giống như cái chỗ hồ nãy đó các bạn. Có nào nó dùng chung hệ thống nước không? Để về mình nghiên cứu lại nha. Chứ mình cũng không phải là kỹ sư thủy lợi, thành ra là cũng không chắc cái gì mình cũng biết hết. Đường vô thì hơi, nhưng mà mình thấy cái dặn này nó không là cái gì so với lại những cái chỗ mình từng đi các bạn ơi. Như cái dặn này thì mình thấy đi vẫn được so với lại ví dụ như là suối Lan Ngâu đi. Suối Lan Ngâu thì nó dặn dữ lắm, kinh nữa. Cái này chắc cỡ như là vô đồi cỏ Masara các bạn. Ủa, sao dưới có đường nhựa không đi, mình đi ở trên. Ủa gì kỳ vậy? Rồi để mình đi xuống đường nhựa các bạn. Đi kiểu giống lập dị dữ vậy trời. Mà sao rõ ràng nãy mình không thấy có đường quẹo nha. Mình thấy nãy đường nó hết rồi, các bạn thấy đúng không? Lên tới đây thì nó có đường quẹo vô, sao mình đi cái kiểu gì nó lạ quá. Rồi mình đi tiếp qua bên này. Đó, nó có đường đi đó các bạn. Đường cũng đỡ lắm, nói chung là đi cái chút xíu à. Chỉ có cái là ở đây hơi vắng vẻ thôi. Các bạn đi cũng tự bảo vệ mình, trang thiết bị an toàn. Nhưng lưu ý là không được mang vũ khí là dao nha các bạn. Các bạn mang dao là bị phạt á. Đây các bạn ơi. Đây là cấm xe tải, nhưng xe hai bánh đi vẫn được. Đó, thì đây là lại là một cái cầu nữa. Thì nó, mình thấy cái kiểu kết cấu, kiểu xây nó giống như là cái đập hồi nãy. Đã nha các bạn. Mình thấy nó chill hơn là cái đập hồ Đá Bàn hồi nãy. Các bạn thấy đẹp không? Một hồi mình sẽ quay lại cho các bạn một đoạn nữa, chứ đi một lần thì hơi ấy. Nhưng mà mình thấy có người ta xuống dưới câu cá mà đi xe được nè các bạn. Mình cũng muốn xuống dưới đó một lần thử nha. Tí nữa mình chạy thử các bạn. Người ta câu cá nhìn nó chill gì đâu với các bạn. Hồ nước trong xanh mát mẻ lắm. Có bạn nào đi câu cá ở đây chưa, hay cầm pin đây chưa? Thuê cái thuyền hay ra bên mé này mình thấy ngon nè các bạn. Không biết có muỗi mồng gì không thôi, chứ đẹp á các bạn. Mát mẻ lắm các bạn. Ở đây như có nhà người dân sinh sống hết nè. Để mình quay xe lại nha. Hôm nay là tính ra là tự nhiên được đi tới hai cái đập luôn các bạn ơi. Cái cầu ngang chứ. Nãy có cái cầu ngang ngay hồ Đá Bàn, còn đây là cầu ngang hồ Suối Reo. Mình sẽ quay lại nha. Nãy mình có gặp một anh ngư thủ. Anh ấy đi câu cá dưới này nè các bạn. Đó, mình có hỏi ảnh đường xuống thì anh bảo là đường xuống bên đây nè. Chút nữa mình sẽ thấy xe của ảnh xuống đây nè. Tí nữa mình xuống thử cho các bạn coi nha. Đó, đường xuống ngay đó đó các bạn. Quay xe vẫn ok, ngon lành hơn cái hồi nãy nhiều các bạn. Đó, các bạn thấy đẹp không? Giờ mình tự tin rồi các bạn. Cái nồi mình đổ lại rồi, chắc mình đi được. Để mình thử, không được thì thôi xuống dắt xe đi lên, có gì đâu mà ngại, đúng không các bạn?
Mình chỉ sợ đất cái đó nó không chắc nó ngập xuống xe mình chìm xuống đây là không ai cứu thì thôi chứ sao giờ. Mình thấy nó hơi dốc một tí các bạn, nhưng mà mình nghĩ chắc đi được. Đây, để mình đi tiền trạm cho các bạn nè. Có gì đâu mà sợ đúng không? Xuống được xuống không được thôi. Đây. Đường bên kia là đi tiếp, còn đường bên này là đi xuống chỗ cái hồ đây nè các bạn. Mình quên coi cái hồ này tính. Ồ, cao vậy nhưng mà xuống được các bạn. Mà sao thấy người ta đi. Ôi trời ơi. Chết rồi. Cái giặt nó hơi cà chút xíu các bạn, cà vô cái đồ cát trống. Cây nó hơi che một tí nha, mình đi được. Đó, mình đi ra được cái căn nhà dưới đây rồi. Giờ mình sẽ đi hướng này xuống. Cái hướng này đi nó ổn hơn đó các bạn. Có mô tô vlog nào chịu khó chạy xuống đây giống như mình không? Quay phim tiền trạm cho các bạn xem. Nhỏ nha. Kệ đó, tới luôn. Xuống dưới có chỗ quay xe mà, mình thấy vậy. Không có chỗ quay thì sao ta, kêu ai cứu mình. Ai yếu yếu tay lái chắc xuống đây không nổi các bạn. Mình chắc cũng một trong những số đó. Xuống LTM quá. Bà mẹ ơi, hồi lên được không trời. Tôi nghi nhân phẩm của tôi quá. Không lẽ giờ nhục mặt đi kêu mấy anh với câu cá cứu mình các bạn. Chắc xuống được á. Mình chỉ sợ trời nóng cái nắng chết mờ rồi. Cái này cao các bạn ơi, hồi lên khó quá. Chơi dại rồi. Chỗ đó đá cao vậy họ xào lên. Hay là đi đường này thử. Đồ. Nãy giờ quay lên các bạn có cười mình không? Nhưng mà cái đường nó hơi dốc quá các bạn. Dốc cao quá, hồi sợ lên không được á. Kệ rồi. Đã máu rồi, đừng hỏi bố cháu là ai. Xuống luôn. Tại vì nó đẹp các bạn. Đó. Chắc người ta ở xa xa nhìn lại nó có một thằng khùng mặc áo da đi tay ga chạy xuống dưới đây. Nó chết. Nó trơn các bạn. Nó trơn các bạn ơi. Xuống được rồi các bạn. Mệt quá. Nắng các bạn, tại vì mình mặc áo da nó nóng quá. Vậy à. Mình đã làm được rồi các bạn. Hồi lên chắc dắt xe thí mợ luôn. Chắc không vô đâu các bạn ơi. Cái dốc nó như vậy á. Cái cầu này là cầu suối rau, cầm pin chơi và câu cá cắm trại. Nhưng mình thì không biết nó làm sao, nhưng mà các bạn thấy không? Nó rất là đẹp, chill lắm các bạn. Ở xa xa đó có mấy anh đang vung cần nè các bạn. Không biết ở đây có cá gì, nhưng nói chung là thấy ok. Trù nhiều lắm các bạn ơi. Bên kia 1, 2, 3 người, 4, 5 người luôn kìa, nhiều lắm. Hay đi hỏi thăm anh ấy thử cái được không, có làm phiền không? Rồi các bạn đi theo mình nhé. Đẹp không các bạn? Ở đây là mình câu được những cá gì anh? Cá rô, cá chép, cá trôi. Chung cá sông hồ đúng không anh? Dạ đúng rồi. Ở đây là anh câu từ sáng tới chiều luôn hay là sao? Có nghĩa là anh tranh thủ trưa ra đây câu chơi rồi về đúng không? Ok, cảm ơn anh nhiều nha. Cần thủ thích câu cá thì có thể ra bên cầu suối reo này nè, ngay chỗ cái đập này nè. Không biết các bạn thấy không, chứ dốc cao lắm các bạn. Chắc mình xuống dắt bộ không? Không cần các bạn, cứ chạy thử. Mình không tự tin các bạn ơi, xuống dắt bộ. Tại vì mình thấy cát. Lên được các bạn. Mà tắt cho nó xin control. Mém thấy rồi các bạn.
sao ta. Kẹt rồi các bạn ơi, không có lên nổi, dốc cao quá. Lùi lên cái. Lên này. Thấy bên này dễ đi hơn các bạn. Lên này, mệt lắm các bạn. Phê quá các bạn ơi, mốt không có dạy đi xuống gió nữa đâu nha. Mệt quá các bạn. Bây giờ qua điểm tiếp theo là 17 km nữa. Chắc mình tắt đó, mình vừa chạy vừa thở cho nó bớt mệt các bạn. Mình nghe một cái khét luôn, cái vô xe nó khét. Mình đang ở Xuân Sơn Đá Bạc á các bạn. Hồi nãy mua nước xong ngồi nghỉ ở tiệm tạp hóa luôn, đuối rồi các bạn. Tới đây mình thấy cái không khí, cái phong cảnh trong đây nó đẹp quá các bạn. Toàn là rừng cây rậm rạp không, mà hiếm chỗ nào mà các bạn thấy cái rừng nó rậm rạp và nó tùm xanh mướt như vậy nha, mình nói thật. Mình đi qua nhiều chỗ ở đâu đó thì nó lưa thưa thôi. Đẹp lắm các bạn, mát mẻ nữa. Nó làm mình vơi bớt đi cảm giác mệt mỏi của cái khúc mà leo lên khỏi cái suối rau hồi nãy. Giờ còn phê lắm các bạn. Ở đây là Xuân Trường, nhà thờ Xuân Trường. Đây có ấp văn hóa Xuân Trường luôn nè. Ở đây không khí trong lành lắm, toàn là cây không à. Phê các bạn. Đường đây quanh co uốn lượn đẹp quá. Không biết các bạn đi mấy khu vực khác làm sao nha, chứ khu vực này mình thấy thích lắm. Ở đây chạy chiêu chiêu. Nhưng mà sau cái đợt mà leo dốc 40 độ nãy các bạn, mình cảm giác là cái nồi xe nó đang bị trả về với lại cái khả năng của nó ban đầu các bạn. Để mình đi kiểm tra, sau khi mình đi chuyến này về á, mình ghé vào kiểm tra thử coi làm sao. Tại vì bình thường đó là nhích lên tầm 3.500 3.800 là nó chạy, còn hồi nãy mình thấy nhích lên tầm 4.000, nên về kiểm tra mới biết được các bạn. Nói chung là đi đường xa đôi khi cũng lo lắng vấn đề xe cộ này nọ, nhất là những cái món đồ độ á, nên các bạn cũng lưu ý. Ngoài ra thì theo mình thấy thôi nha, còn một cái nữa mà nhiều bạn ít để ý tới về vấn đề nhiên liệu của xe á, đó là trước khi mà mình độ cái bộ nồi này nè, thì cái khả năng đi vận tốc của con này á, đường trường á, mình đi 400 cây 400-500 cây gì đó, thì
37,5 lít nha các bạn, là hỗn hợp luôn rồi đó. Mà con này sáng giờ mình đi cũng ấy vậy đó, mà nó có tầm 32, chưa tới 33 luôn. Có nghĩa là cái nồi độ này nó sẽ tiêu hao nhiên liệu hơn so với bình thường. Cái này mình phải test thêm 1-2 chuyến nữa mới biết, nhưng mà trước mắt là mình thấy như vậy á. Hồi nãy mình nói thật luôn, nếu mà không phải nồi độ thì mình nghĩ khả năng cao mình leo lên không nổi cái đó quá. Nói chung là hết sức bình sinh luôn rồi, nó vừa đẩy vừa rồ ra á các bạn. Cũng may mắn là lên được. Lần sau mình thấy cái dốc cao quá mình không có dám xuống đâu nha các bạn, đừng có chê mình sợ lên không có được rồi ai giúp mình ở giữa rừng giữa núi vậy. Sắp tới đường rẽ phải các bạn, nhưng mà nó chỉ mình đường trên thôi, mấy đường dưới nó đầu nguồn. Còn cái này là thác Hòa Bình Hồ Xuân Hương hả? Mình quẹo bên này các bạn, đi thử coi. Có 2 chỗ vô nha. Thì mình nhớ là ở đây nó có 3 cái điểm tới các bạn, mà 2 điểm thì sẽ có tính phí, và 1 điểm là các bạn vô tham quan miễn phí. Thì mình nhớ là ở đây độ cao có 50-60 so với mực nước biển à. Đây xanh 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 màu rừng cây các bạn, đẹp lắm. Nếu lên hình các bạn thấy không, đi vô cũng có vẻ sâu á các bạn. Còn một đoạn nữa, mình chỉ hy vọng đây là đường nhựa cho tới lúc cái thác nha các bạn, chứ mình là hơi bị đuối rồi đó. Bây giờ kia mình đi qua đường đất mà cao cao nữa cho chắc mình quay đầu các bạn, thực sự đuối rồi, không còn sức để mà leo cao như hồi nãy. Tại vì đường nhựa thì leo được, mà đường giống hồi nãy leo không nổi các bạn, xe tay ga mà. Đi hướng bên tay phải này, rừng cây đẹp lắm các bạn. Đây có đá sỏi nhỏ các bạn, không có nhiều, khúc này thì hết rồi. Tới đó là đá sỏi không các bạn, nhưng mà thẳng, không đến nổi 100 mét nữa. Mà trên bản đồ mình thấy còn tới 300 mét lận các bạn ơi. Ồ man, nó cũng có dốc nhưng mà nó lại lại các bạn, đi được, mình vẫn còn sức đi được cái dốc lại này. Còn cái dốc trên thì không biết. Chắc mốt đổi xe quá các bạn. Mình không đi tay ga được không? Hay đi tay ga đi đi off-road này đuối quá các bạn. Chắc đổ qua ADV quá. Mà mình không thích đứng ADV các bạn ơi. Thật lòng luôn á. Với lại ghi đông nó ngang mình ngộm nó quen. Còn đây là kính chào quý khách, vậy là có thu phí nữa. Này phí đổ xe, xe đạp, xe máy à? Ý là để xe hả? Rồi chạy vô hả? Hay là sao? Rồi bắt đầu tham quan đó các bạn ơi. Nãy giờ mình phải be là cái DCI Mix 3 với lại DCI Action 6 nè. Thay cục pin xong nó không có nhận luôn các bạn. Ở đây là thác Hòa Bình nha. Ở đây là nó có tới 3 con thác cũng cùng chung địa điểm các bạn. Thác này là thác này là thác Hòa Bình nè. Còn thác phía trên chút xíu nữa nó là thác cũng Hòa Bình luôn các bạn, cùng chung một nguồn. Còn xích lên trên phía xíu nữa là có một cái thác gọi là thác Xuân Sơn, tại vì nó nằm ngay xã Xuân Sơn. Còn đối diện bên kia là nó ghi là thác Sông Ray á, thì cũng mé bên này các bạn ơi. Nhìn bên kia với bên này thôi. Nhưng mà mình nhớ có một bên là không có thu phí. Còn bên này thì có thu phí các bạn. Ban đêm cũng có đèn, có chòi nè, có liều nè các bạn. Các bạn tới đây cắm trại cầm binh chơi cũng vui lắm nha. Các bạn thấy không? Đi dọc dọc bờ suối đây rồi các bạn cắm binh, các bạn thuê liều, thuê chòi chơi cũng được. Đi dọc xuống đây là ra ngay chân thác, ngay đầu thác ta, để mình coi lại các bạn. Đó. Không biết khu trên có cái gì để mình chạy đi lên thử nha các bạn. Thì ở đây là phí gửi xe là 10.000, còn phí tham quan là 20.000. Còn liều hay là chòi á, các bạn thuê riêng thì tùy theo thời giá nha. Như các bạn đi dịp bình thường thì 300-500 gì đó. Mấy cái dịp ngày lễ này nọ thì nó tầm 500-700, 1 triệu gì đó các bạn. Nhiều khi các bạn phải đặt trước, tại vì không đặt trước nó hết. Ở đây là có cái hồ các bạn, nhưng mà nước sâu lắm các bạn, không nên tắm bơi là vì dễ bị chuột rút, rồi cũng không có ai cứu các bạn kịp đâu nha. Vực dành cho câu cá các bạn. Ở đây có hệ thống tưới tiêu tự động đó các bạn, có nút bấm luôn á.
Mặc dù dịch vụ để có thu phí các bạn, nhưng mà ít ra là người ta có người làm cho các bạn duy trì bảo dưỡng mấy cái liều này nè, rồi cũng giữ xe cho các bạn an toàn hơn. Thì tùy theo các bạn lựa chọn, nếu các bạn đi có gia đình á thì nên đi tới những cái khu như vậy. Đây các bạn có thể thuê chòi nha. Chòi ở đây giá cũng mắc tùy theo số lượng đi các bạn, nhưng mà nếu mà đi đông người thì cũng không bao nhiêu. Ở đây là khu vực có một cái đó, cái đầu thác, nguồn thác bên kia nữa nè các bạn. Hồi nãy là chắc chân thác hay sao á. Ở đây có khu vui chơi cho trẻ em luôn nè, mà sao nước nôi thì sao chơi. Đó, các bạn ra đây thuê chòi, các bạn đem đồ ăn theo nướng BBQ vậy thôi. Mình thấy ở đây là phục vụ cho các bạn thích đi camping này nọ vậy đó. Thác cũng đẹp các bạn. Nó không có được cao như những cái thác mình đi, nhưng mà nó có nhiều khúc, nhiều đoạn. Ở đây cũng có liều nữa, các bạn mà thích mấy cái chỗ đầu nguồn xa xa như vậy thì đặt thử nha. Mình đi thử nha. Đi qua bên đây là thử coi nó làm sao. Sao các bạn, giờ chân mình gian tới không? Nói chung mình thấy qua bên kia thì các bạn cũng có chỗ ngồi chơi và có ấy thêm thôi đó. Trên kia nó sẽ cao hơn nha, nhưng mà giờ trưa nắng rồi các bạn, mình đi không nổi. Chắc quay về chỗ hồi nãy thôi. Giờ mình tham quan xong khu du lịch Thác Hòa Bình rồi. Mình sẽ đi qua bên một điểm nữa. Đó là điểm cuối cùng trong hành trình hôm nay của mình các bạn ơi. Đây mình đi ra đường này các bạn, nhưng mà ở đây đất đỏ không mà các bạn. Về mình mới chào cổ bô xe xong các bạn. Giờ đi về chào nữa hả? Đuối vậy đó chứ. Sẵn thôi nói chào cổ bô thì mình nói luôn các bạn ơi. Hôm bữa mình đi thì đi 1-2 chuyến nữa rồi mình mới chà, chứ không phải là mình chà liền. Nhưng mà được có một cái là do mình dùng cái dung dịch Sonat 627 á các bạn. Mình lấy nguyên chất mình bôi lên luôn các bạn ơi. Mình lấy nguyên chất mình bôi lên xong rồi cái mình để chút xíu cho nó thấm vô trong cái đất ở ngay cổ bô á. Rồi mình để chút xíu cái mình lấy đồ mình chà. Các bạn dùng cái bùi nhùi rửa chén mà cái loại bùi nhùi mềm á nha, chứ đừng có dùng cái bùi nhùi sắt nha. Các bạn chà nhẹ hồi là nó ra hết à. Thật ra là không phải hết 100% đâu nha. Các bạn phải làm nhiều lần á, còn mình lười mình làm có một lần à. Mình đang chạy cái khu gì đó không biết, nó vắng vẻ lắm các bạn, gần tối rồi. Thì mình đang hướng ra về mé hồ sông Ray á các bạn. Hồi nãy mình tham quan cái thác Hòa Bình rồi. Thì thật sự nó sẽ là một cái sự thiếu sót nếu như các bạn người ta không cho vô các bạn ơi. Thiếu sót nếu như các bạn không tham quan cái hồ sông Ray này. Nhưng mà ở đây chắc là không tham quan được rồi. Các bạn cứ đi thử coi làm sao. Cái dốc này nhỏ các bạn, không đến nổi. Oh yeah. Đây là một con tay ga thuộc dạng đi Grand Touring. Được sinh ra để đi Grand Touring mà cứ bị chủ nó bắt đi off-road rồi các bạn. Ủa cái này ghê vậy. Lần đầu mình chạy kiểu này luôn đó các bạn. Được không trời? Từ từ. Sao mình đi theo người ta chi vậy? Sao không đi ở dưới mà đi trên trời? Cứ chạy thử coi. Bánh mình to mà. Lần đầu tiên chạy dốc vậy đó các bạn, cũng hơi ớn hơi rén chút xíu. Nếu mà trượt xe làm sao mình ấy đây. Người ta chạy rong ơ là mình chạy rén tay các bạn. Trời ơi, lần đầu tiên mình đi kiểu giống như dê núi vậy các bạn. Nó lại là như vậy. Các bạn nào qua trải nghiệm giống mình chưa, chứ mình ngán quá các bạn. Rồi nó té nó trượt thì sao các bạn? Ai cứu mình đây? Ngồi về chắc mình đi ở dưới các bạn ơi. Mình sợ lắm. Mình đi theo người ta chi giờ, đứng đây rồi sao đi? Da.
Từ từ. Cái này đi thì không coi ngày rồi các bạn ơi. Cái kia cũng khỏi đá luôn, chắc cắm đầu xuống cho nó dễ. Cái này ai yếu ta lái sao dám chạy. Yeah. Chơi dạy các bạn rồi sao xuống đây. Không biết làm sao luôn các bạn. Nhờ đậu đây ngắm cảnh hả, ngắm bò. Không biết sao xuống luôn các bạn. Cái dốc nó như vậy nè, thật sự luôn là mình chưa có gặp tình huống như vậy bao giờ hết á. Nên là dốc kia thì nó đỡ hơn các bạn ơi, nhưng mà sao quay xe. Giờ chỉ có cắm xuống cái bãi đất đó xong là cái mình vòng ngược lại được. Ây da, chua nha. Mà phê các bạn. Xuống được đây nó phê lắm các bạn ơi. Hồ xanh biếc luôn nè. Đẹp lắm các bạn. Nhưng mà đâu có ai đi giống mình đâu. Đi giống mình ai mà thèm đi. Mấy con bò nó dợm nó hỏi what the hell going on. Nó hỏi mình vô đây làm cái gì á. Mình cũng không biết nữa. Mình chỉ vô đây mình quay phim nữa các bạn. Các bạn thấy có đẹp không? Nay mình thấy nó cũng giống như đồi cỏ Masara vậy các bạn. Cũng mấy em tí té xe các bạn, nguy hiểm quá, đá bự. Này hỏi thăm quá. Anh ơi cho hỏi thăm mình còn đường nào chạy ra không anh? Đi dọc cái đó em đi không nổi, giờ đường này ra được. Đường này đi theo đường này cặp được, mà đường bên kia cũng được, đường nào cũng được hết. Cảm ơn nhiều. Cảm ơn. Dạ cảm ơn. Cái hồ sông Ray đó các bạn, nó rộng tới 2.500 hecta lận các bạn ơi. Rộng lắm. Và cái nước của hồ đó nó chảy xuống ngay chỗ mà hồi nãy mình tham quan cái thác Hòa Bình đó các bạn. Mình thấy đi đường mòn nó ngon hơn cái đường mòn này. Chạy nó ghê quá các bạn. Nó đúng là trải nghiệm khó quên rồi. Đường mòn này đi được các bạn, nhưng mà nó quẹt xe có thể nó bị trầy luôn đó các bạn. Mình dán BBF cho xe rồi nè. Thì không biết chất lượng nó làm sao, mà mình đi cũng lâu năm rồi. Chỗ này là chỗ quen của mình. Đó, đi lên này rồi các bạn. Trời ơi, hồi nãy không chạy. Không chạy với đường mòn này, bắt trước theo dê núi chạy. Trời ơi, tôi sợ ông Mẫn ghê luôn. Ông Mẫn, ông lơ tơ mơ quá mà. Bởi vì mình đặt tên là đúng rồi đúng không các bạn? Bây giờ là điểm hồ sông Ray hồi nãy là nó đã kết thúc hành trình mình rồi các bạn ơi. Bây giờ mình sẽ trên đường đi về lại quốc lộ 51 nha. Mình hy vọng là video hành trình của mình mang tới những cái thông tin cũng như là những cái kiến thức cảnh quan thú vị, giúp ích cho các bạn trong hành trình tìm kiếm những cái cung đường, những cái nơi mà các bạn đi phượt. Tại vì mình thì thích chỗ này chỗ nọ, mình đi tùm lum hết trơn các bạn. Nó không có chọn được một điểm đích đến như là những người khác. Nếu các bạn thấy video hay, hữu ích, hoặc là các bạn thấy mình trâu bò vất vả quá thì các bạn vui lòng ủng hộ mình một like, một comment nha. Nếu mà được thì các bạn hãy subscribe kênh của mình để những video mới lên á, các bạn sẽ có thông báo biết và theo dõi hành trình của mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi của mình video của mình tới tận bây giờ. Về rồi các bạn, ướt nhẹp mồ hôi luôn rồi. Chúc các bạn một ngày vui vẻ nha. Tạm biệt các bạn. Bây giờ mình đi về lại thành phố Hồ Chí Minh đây. Men tiếng té xe là mình vô rừng nhà người ta rồi. Như không cái này. Này vườn nhà của người ta các bạn. Đó, đẹp quá. Thôi mình đi tiếp các bạn, để anh ấy làm việc mình. A line at a time, or a sad swan song, offering up